Đây còn cái tạo nó chơi một chỗ á. Nó cả đá thể thao là bóng nó hay nhìn chân. Nó thích màu này. Thôi cả đi chơi cũng được. Gì đó? Kể cả đi đi đâu cũng được. Vậy người ta đến em đi chơi rồi đấy. Không lúc mà kiểu kể cả lúc mà kiểu vội vội ấy nó không bị kiểu ấy quá. Nhưng mà đi giày mà đá bóng mà tiện lướt qua đi đâu đỡ hơn là kiểu chơi cả quả game máu. Màu này á? Là bóng là chỉ bóng thôi. Đóng màu khác còn là nhìn mỗi giây. Em thích màu này là màu kia. Màu này thì bị cái phần hai này. Phần hai màu xanh lá cây. Nhưng mà cái chỗ đen trắng này đẹp nào? Vâng. Ví dụ cái vẩy nai màu xanh lá cây này kia. Mà đến nai đẹp. Đến cái vẩy nai không đẹp thì nó là kiểu tương tương